tiếp tục em truyền lên cho quý cô chú anh chị mình một siêu phẩm nhà cấp 4 nằm trên mặt tiền đường nhựa ha quý cô chú anh chị. Đường trước nhà của mình là đường nhựa 6 m thông hai hướng luôn ha. Hướng bên này nè anh chị là mình đi ra ngay khu vực cầu Cần Duộc với siêu thị Copmart ha. Còn hướng bên này á là mình đi ra đường 8/5A đi về khu vực thị trấn Cần Duộc ha quý cô chú anh chị. Với tổng diện tích nhà mình á là ngang 5 m, sâu vô trong 17 m, có sân đậu ô tô luôn ha. Có sân trước sân sau luôn, sân sau thì mình để dành phơi đồ cũng được ha quý cô chú anh chị. Nhà của mình là nhà cấp 4 được thiết kế là 2 phòng ngủ ha quý cô chú anh chị. Với mức giá không phát sinh mà còn thương lượng trực tiếp với chính chủ á là 1,950 triệu, còn thương lượng trực tiếp chính chủ luôn ha quý cô chú anh chị. Vị trí của nhà mình á là nằm ngay chỗ ấp Lộc Trung, xã Mỹ Lộc, huyện Cần Duộc, tỉnh Long An ha. Đường của nhà mình á, đường trước nhà mình á là đường cộng đồng Lộc Trung ha quý cô chú anh chị. Rồi em mời quý cô chú anh chị vô tham quan căn nhà cùng em nha.